Để móc chiếc túi mini này thì các bạn trước tiên là cần sợi. Ở đây là sợi cô tông, sợi dệt cô tông, và các bạn sẽ sử dụng hơn một cuộn. Đây, một cái khóa túi. Các bạn có khóa nào các bạn sử dụng khóa đấy, có khóa giống mình thì các bạn sẽ sử dụng như vậy. Một cặp khoen u, 1m2 dây xích hoặc là 80 hoặc 90 cm dây xích tùy vào chiều dài, chiều cao của các bạn. Ở đây mình móc một đoạn cái quai, cho nên cái xích mình chỉ sử dụng ở đây là khoảng 80 đến 90 cm. Và một tấm canvas để mình lót cái túi cho nó cứng cáp, giữ được cái form của túi. Ngoài ra mình cần kim móc 2,5 cm, một cái thước dây, kim khâu sợi, kim khâu vải lót, kèm theo là cái kẹp để giữ cố định cái miếng vải lót với lại tấm móc, rồi những cái kim băng này để mình đánh dấu, kéo, rồi nếu mà được thì cần một cái kìm để mở xích và một cái kìm để bóp xích. Rồi ngoài ra mình cũng phải sử dụng cái bật lửa để mình hơ cái đầu này. Cái đầu này nó bị tưa, mình hơ cho khỏi tưa nhé. Đó. Và thêm một cái tô vít để mình vặn cái khóa với lại cái khoen u. Còn cái túi này mình sẽ móc họa tiết là chân cao chân thấp. Họa tiết rất đơn giản, cho chiếc túi cũng không có hề đơn giản. Nếu mà các bạn móc toàn bộ bằng hoa văn cao thấp cũng rất là xinh. Ở đây mình chỉ móc cái phần thân trước và thân sau và nắp. Còn cái phần đáy và hai hông mình móc mũi, móc đơn bình thường. Đây, ngoài ra là mình có thêm cái khóa. Nếu mà các bạn làm thêm cái túi nhỏ nhỏ ở bên trong cái miếng lót thì mình sẽ thêm một cái khóa ở đây. Và bây giờ mời các bạn theo dõi mình làm chiếc túi này như thế nào nhé. Các bạn xem qua. Mình sẽ nói sơ qua về cách móc chiếc túi mini này. Thì mình sẽ móc cái phần thân sau và nắp trước. Sau khi mà móc xong phần thân sau và nắp mình có kích thước rồi thì mình sẽ móc tiếp cái phần thân trước dựa vào kích thước của thân sau và nắp. Sau đó mình sẽ móc cái phần đáy cũng dựa vào kích thước của phần thân trước, thân sau và nắp. Sau khi móc xong phần đáy mình sẽ có cái kích thước rồi thì mình mới móc đến cái phần hai bên hông của chiếc túi, cũng sẽ dựa vào kích thước của các tấm móc trước như là thân trước, thân sau và đáy. Sau đó mình gắn hết tất cả các tấm móc lại rồi ráp vào phụ kiện vào. Sau đó mình móc quai và bây giờ mình sẽ móc phần thân sau và nắp. Trước tiên các bạn sẽ gầy cho mình 32 mũi. Móc xích 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32. Sau đó các bạn thêm một bính và chúng ta quay đầu lại móc vào chân thứ hai một mũi móc đơn, rồi tiếp tục móc cho đến hết hàng.
tổng cộng cái số hàng đầu tiên đó là 32 móc đơn. Đó, các bạn cứ móc như vậy cho đến hết nhé. Đây, mũi cuối cùng của hàng. Sau đó các bạn lên một móc xích và quay đầu. Ở cái hàng thứ hai này thì các bạn sẽ móc theo họa tiết, đó là chân cao chân thấp. Cho nên cái mũi đầu tiên, chân mũi đầu tiên này mình sẽ bỏ, mình không móc, mình sẽ móc vào chân mũi thứ hai, một mũi móc đơn bình thường. Rồi mũi tiếp theo mình không móc ở chân trên, mình móc ở chân dưới. Đó. Rồi tiếp tục chân trên, chân dưới, và mình cứ móc liên tục như thế, chân trên chân dưới, móc cho đến hết hàng là mình được cái họa tiết chân cao chân thấp. Hai mũi cuối cùng nhé. Đây, mũi kế các bạn sẽ móc vào chân sau nè. Rồi, mũi cuối cùng các bạn sẽ móc ở chân trên đây. Sang hàng thứ ba thì mình sẽ móc lên một bính quay đầu, tương tự như hàng trước, mình sẽ không móc vào chân mũi đầu tiên, mình sẽ móc vào chân mũi thứ hai, một mũi chân móc đơn chân cao nè. Tiếp tục, tiếp theo là chân thấp, rồi chân cao, và mình cứ móc xen kẽ như thế cho đến hết hàng. Và những hàng sau các bạn cũng móc tương tự như hàng thứ ba này, để mình có một cái họa tiết của chiếc túi, đó là chân cao chân thấp. Ở phần thân sau thì các bạn sẽ móc cho mình cho đến chiều dài là 21,5 cm, tương đương với lại khoảng 60 hàng. Thì các bạn sẽ nẹp canvas vào cho chiếc túi nó cứng hơn. Các bạn cứ móc hết đi, rồi móc tới 60 hàng thì mình sẽ hướng dẫn các bạn móc tiếp. Mũi cuối cùng gần cuối nè, mình sẽ móc một mũi chân thấp và một mũi chân cao. Mình còn cái mũi cuối cùng ở đây, các bạn lấy nhé. Các bạn móc đủ mỗi hàng 31 mũi, bởi vì cái mũi đầu tiên mình không có móc, mình móc nó là mũi móc xích. Rồi tiếp tục lên hàng thứ tư này, lên một bính quay đầu và móc vào, bỏ cái mũi đầu tiên, mình sẽ móc mũi tiếp theo, đó là mũi móc đơn chân cao chân thấp. Sau khi các bạn móc được 60 hàng, tương đương với kích thước khoảng 21,5 cm, thì mình dừng lại để mình nẹp canvas. Mình sẽ đếm mũi để các bạn theo dõi luôn nhé. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58 và 60. Mỗi một cái mũi như thế này đó là 2 hàng nhé. Và chúng ta sẽ nẹp canvas, mình sẽ cắt cái miếng nẹp nhựa này mình sẽ cắt bằng với cái tấm móc. Đấy. Và ở đây mình cắt xong mình sẽ đếm được là chiều dài của cái tấm móc này
không, chiều dài của cái ô canvas này đó là phần này sẽ là 52 ô, và phần ngang như thế này này thì sẽ là 38 ô. Và mình cắt xong rồi thì các bạn sẽ cắt vết 4 góc này để cho cái đầu nó không có nhọn, nó không có đâm vào tay người sử dụng. Và mình sẽ lên một mũi móc xích, rồi các bạn sẽ móc ở góc là 2 mũi. Ở cái phần chiều dài này này, mình sẽ chia cái ô canvas và cái hàng thì mình cứ một hàng là mình xem như một mũi móc, thì các bạn sẽ làm cho mình là cứ 5 mũi, tức là 5 hàng á, 5 mũi với một ô canvas. Thì các bạn sẽ, cái mũi tiếp theo là mũi thứ 6 thì các bạn sẽ móc 2 mũi một ô canvas, và mình sẽ móc như thế này, 5 mũi rồi cứ các bạn móc 5 mũi, bởi vì cái hàng này, cái tấm móc này nó nhiều hơn cái ô canvas là 8 mũi, cho nên mình sẽ để một ô canvas và 2 mũi móc là một ô. Như thế thì mình mới chia đều, mình sẽ chia đều ra và mình móc. Đây mình cứ móc là 5 mũi, tức là 5 mũi và 5 ô canvas. Thì cái tiếp theo là mũi thứ 6 và mũi thứ 7 mình sẽ đưa vào một ô, và các bạn cứ móc như vậy cho đến hết. Mà thực ra các bạn sẽ chia mũi và chia ô ra để cho cái tấm móc với cái ô canvas được đều. Mình móc như vậy mình sẽ thẳng. Và đây là mũi thứ 5 nhé. Khi mà mình móc cái tấm canvas thì cái kim mình móc lên thì sẽ hơi bị khó, nên các bạn cứ cẩn thận và từ từ. Đây là mũi thứ 6 và mũi thứ 7 chung một ô canvas. Các bạn thấy chưa? Chung một ô. Rồi mình sẽ tiếp tục móc 5 mũi 5 ô, và mũi thứ 6 thứ 7 mình sẽ chung một ô. Rồi khi mà mình ở bên này mình làm 5 mũi, bên này 5 mũi, và ở giữa là một khoảng mình sẽ để 4 mũi móc thôi, bởi vì mình đã chia đều các tấm móc với lại ô canvas rồi. Các bạn cứ móc như vậy. Còn nếu mà các bạn móc hơn thì các bạn cứ chia đều ra các bạn móc nhá. Đây mình móc đến cái góc rồi đây. Và thay vì các bạn móc ở đây nhé, thì các bạn sẽ móc ở phía dưới này nè. Đây là góc, và chúng ta móc thêm một cái mũi nữa, và mình sẽ móc qua hàng ngang. Mà để mình lật mặt cho các bạn xem nhé. Đây nè, 2 4 5, và đây là một mũi chung nè, 2 4 5, 2 4 5, 2 4 5, một mũi chung. Và ở phía giữa này mình chỉ móc 4 mũi thôi, 2 4, một mũi chung. Và những cái còn lại tương tự như thế này. Các bạn móc bên này như thế nào thì đối mặt với nó các bạn cũng móc tương tự y như vậy, để miếng móc của mình không có bị lật. Và tiếp theo là mình sẽ móc cái hàng ngang. Ở hàng ngang này thì mình cứ móc 5 mũi một ô canvas, thì mình sẽ bỏ một ô canvas, 5 mũi, 5 4 5 4 5 4 5 cho đến hết. Ở đây mình chia khoảng ra, bởi vì cái ô canvas nó là mình sẽ được ô canvas là 30 mũi, số mũi là 32 mũi, mà ô canvas ở đây thì mình cắt là 38 ô, cho nên sẽ dư 6 mũi, 6 ô, mình sẽ bỏ 6 ô canvas. Rồi mình chia đều ra thì mình sẽ có được là cứ 5 mũi mình bỏ một ô canvas, tiếp tục là 4 mũi, và như thế mình sẽ xen kẽ thì nó mới đủ nhé.
Đây mũi thứ nhất, mũi thứ hai, mũi thứ ba, mình móc xuyên qua ô canvas luôn nhé. Mũi thứ tư, mũi thứ năm, rồi, 2, 4, 5 thì mình sẽ bỏ một ô canvas. Mũi thứ 6 là mình sẽ bỏ một ô canvas này. Đấy, mình sẽ bỏ ô này và mình móc 4 mũi, 4 ô. 1, 2, 3, 4. Và tiếp tục mũi này mình sẽ bỏ một ô canvas này, mình móc vào mũi này và mình sẽ móc là 5 mũi, 5 ô. Đó, cứ xen kẽ 5 4 5 4 như thế. Các bạn thấy không? Và mình móc cho đến hết. Móc cho đến hết và ở góc mình sẽ móc 2 mũi một ô. Các bạn sẽ móc cho đến hết. Bên này, bên hàng ngang này mình móc như thế nào thì bên đối mặt với nó mình cũng móc y như vậy nhé. Và đây là mũi cuối cùng. Rồi. Mình sẽ chừa một đoạn khoảng 1 mét. Các bạn sẽ chừa một đoạn khoảng 1 mét hoặc là 1,2 m gì đó để mình tiếp tục mình sau này mình sẽ khâu những miếng móc lại với nhau để tạo thành cái túi. Sau khi các bạn cắt rồi thì các bạn kéo cái sợi qua. Và mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cái phần thân trước. Đây mình vừa hoàn thành xong cái phần thân sau và nắp, và mình sẽ đo kích thước sau khi mà mình nẹp canvas vào để các bạn xem thêm ha. Mình sẽ đo lùi vào trong này một chút. Thì cái phần nằm ngang này nó tầm là 16,5 cm nè. Và chiều dài của tấm móc khi hoàn thành nó là 22 cm. Khi mà các bạn móc cái mũi cuối cùng, mình sẽ không móc vào đây mà mình sẽ kết thúc cái mũi móc của mình bằng cách mình kéo ra. Và bây giờ mình sẽ là dùng cái kim khâu này, sử dụng kim khâu để mình xử lý cái mũi cuối cùng cho đường viền nó được đẹp hơn. Luồn qua 2 sợi của mũi đầu tiên, sau đó sẽ đưa kim luồn qua cái mũi cuối cùng này, các bạn để ý nhé. Và cái mũi này nữa. Các bạn sẽ thấy cái đường nối nó sẽ đẹp hơn ha. Rồi sau khi mà ở đây mình móc phần thân trước thì các bạn móc tương tự như phần thân sau và nắp, là cái số mũi mình gầy đó là 32 mũi. Và các bạn móc tương tự như phần thân sau và nắp thì các bạn sẽ lên cho mình chiều dài của tấm móc đó là khoảng 10 cm. Thì các bạn dừng lại để mình nẹp thêm cái canvas vào cái thân trước. Các bạn cứ móc tương tự cho đến độ dài là 10 cm thì các bạn dừng lại nhé. Lúc đó mình sẽ nẹp canvas. Phần canvas của phần thân trước thì cũng nẹp gần như tương tự như phần thân sau thôi. Sau khi các bạn móc được 28 hàng thì các bạn sẽ nẹp canvas. Ở đây mình sẽ đo kích thước để các bạn xem nhé. Kích thước mình đo được ở đây là 10,5 cm. Và bề ngang cũng tương tự như thân sau và nắp, mình cũng móc là 16 cm.
Rồi các bạn sẽ cắt một miếng canvas vừa với tấm móc này, nhưng mà cái miếng canvas sẽ có chiều ngang bằng với tấm canvas của thân sau và nắp, để cho cái túi của mình móc được đều. Ở đây mình đếm ô canvas, đó là chiều ngang đó là 20, chiều ngang là 38 cm. Không, xin lỗi các bạn. Chiều ngang là 38 ô canvas, và chiều đứng này sẽ là 25 ô canvas. Thì ở đây là cái mặt sau mình sẽ úp vào cái tấm móc và mình nẹp cùng với cái canvas. Thì canvas các bạn cũng phải cắt vét cái đầu để cho cái canvas nó không có bị lộ ra khi mà trong quá trình sử dụng. Mình sẽ lên một bính, sau đó mình sẽ nẹp canvas nha. Ở đây cái phần chiều cao của cái túi, tức là chiều cao của thân trước, mình sẽ móc là cứ một ô canvas là một mũi móc. Mình sẽ móc là 6 mũi móc, 6 hàng đó, tương đương với 6 ô canvas. Sau đó cái ô thứ 7 mình sẽ móc 2 mũi một ô. Rồi tiếp tục mình sẽ móc 5 ô canvas và 5 hàng. Rồi tiếp theo đó là 6 ô. Rồi 5 ô 6, mình sẽ móc là 6 ô, tức là 6 mũi móc, xong cái mũi tiếp theo đó là 2 mũi chung một ô, và 5 mũi là 5 ô, tiếp tục là 2 mũi chung một ô, rồi 6 ô là 6 hàng hay 6 mũi móc, một mũi một ô có 2 cái mũi móc vào một ô, và tiếp theo đó là 6 ô 6 hàng là kết thúc. Chúng ta, nếu mà các bạn cắt canvas không giống mình ấy, thì các bạn can theo cái canvas và cái mũi móc của các bạn để mà các bạn có được cái miếng móc với tấm canvas đều và thẳng. 2, 4, 5, mình móc được 5 mũi và mũi thứ 6 nè. Rồi mũi thứ 7 là ô canvas thứ 7, và mũi thứ 8 cũng là chung một ô canvas đó. Rồi tiếp tục các bạn cứ móc cho đến hết cái hàng chiều dài của miếng móc. Rồi các bạn tiếp tục nẹp canvas cho cái phần ngang của thân trước này, tương tự như cái phần ngang của cái thân sau và nắp nha. Rồi mũi cuối cùng mình sẽ móc vào cái mũi bính đó. Và cái ở phần góc mình sẽ móc là 2 mũi móc đơn chung một chân. Rồi sau đó các bạn sẽ móc là 4 mũi 4 ô, và các bạn sẽ bỏ một ô. Các bạn sẽ móc tương tự như cái phần thân sau và nắp. Ví dụ như thế này, mình sẽ móc này, cái mũi đầu mình tính luôn nhé, 1 2 3 4 5, 5 mũi thì mình bỏ một ô, và tiếp theo là 1 2 3 4 mũi mình bỏ một ô. Rồi tiếp tục 1 2 3 4 5 bỏ một ô, 1 2 3 4 bỏ một ô, và các bạn cứ móc cho đến hết hàng. Và cái bên đối diện bên này cũng móc tương tự như bên này, và ở phía dưới này với này móc phần đáy này các bạn bắt đầu nẹp cho đến hết cái tấm móc và canvas thì thôi ha. Sau khi mình móc xong cái phần thân trước thì mình sẽ đo kích thước cho các bạn xem. Cái tấm móc của phần thân trước này khoảng 17 cm,
chiều ngang và chiều cao, chiều dài của tấm móc á, vào khoảng là 11 gần 11,5 cm. Mình móc xong cái phần thân trước thì các bạn nhớ chừa một đoạn để chúng ta khâu những miếng móc liền lại với nhau. Thì sau khi các bạn móc xong cái phần thân trước thì chúng ta sẽ sang cái phần đáy, và móc xong phần đáy thì mình qua cái phần bên hông nhé.